Chào mừng bạn đến với kênh Mật mã khoa học, cùng bắt đầu một khám phá thú vị nhé! Chào mọi người, hôm nay chúng ta sẽ cùng lật lại một kỳ án vũ trụ đã bị bỏ ngỏ suốt gần một thế kỷ. Bài phân tích này sẽ dẫn chúng ta đi từ một điểm ảnh mờ nhạt trôi dạt cô độc giữa không gian tăm tối cho đến khi nó lột xác, hóa ra lại là một thế giới tuyệt đẹp và cực kỳ năng động. Thử tưởng tượng nhé, điều gì có thể chạm khắp nên cả một hình trái tim khổng lồ, rực sáng ở tận cùng cái rìa lạnh lẽo và tăm tối nhất của hệ mặt trời. Một thứ nằm cách trái đất hàng tỷ km nhưng lại mang một dấu ấn rõ mồn một như vậy, chắc chắn không thể là sự tình cờ rồi. Bước vào phần 1, trái tim trên sao Diêm Vương. Chà, hãy cùng nhìn lại hiện tượng dị thường về mặt hình ảnh từng làm chấn động toàn bộ giới khoa học vào năm 2015. Điểm thú vị là cái trái tim rực rỡ này hoàn toàn chẳng mang ý nghĩa biểu tượng hay lãng mạn nào đâu. Theo tài liệu, đây thực chất là một cấu trúc địa chất khổng lồ đóng băng có tên là Sputnik Planitia. Nó là một đồng bằng trải dài hàng ngàn km, được cấu tạo hoàn toàn từ băng nitơ, metan và carbon monoxide. Chính hình ảnh kỳ vĩ này đã đập tan định kiến của giới thiên văn về một hành tinh bị lãng quên. Chuyển sang phần 2, một thế kỷ đầy bí ẩn. Để thực sự thấu hiểu vì sao trái tim băng giá này lại là một khám phá mang tính lịch sử, chúng ta phải lùi lại một chút để xem xét 85 năm đầy thăng trầm của thế giới bé nhỏ này. Thực sự thì, trong suốt nhiều thập kỷ kể từ khi được phát hiện vào năm 1930, giới khoa học chỉ biết chắc một điều, nó chẳng giống bất cứ khuôn mẫu hành tinh nào chúng ta từng biết. Không cứng cáp như trái đất, mà cũng chẳng phải là một gã khổng lồ khí như sao Mộc. Nó tự đi một con đường riêng, hoàn toàn khác biệt. Và cái quỹ đạo của nó mới thật sự là bá đạo. Cứ như một đứa trẻ nổi loạn, nó không thèm nằm trên mặt phẳng chinh của hệ mặt trời mà nghiêng hẳn đi, quỹ đạo thì lệch tâm sâu sắc. Hệ quả là đôi lúc nó còn cắt ngang và lẻn vào gần mặt trời hơn cả quỹ đạo của sao Hải Vương cơ đấy. Ngay cả thời gian ở đó cũng trôi qua theo một cách rê ra khó tin. Phải mất tới tận 6,4 ngày trái đất thì thế giới xa xôi này mới quay xong một vòng quanh trục của chính nó. Thêm một chi tiết minh họa tuyệt vời cho sự cô lập của nó. Thiên thể này bị khóa thủy triều với mặt trăng lớn nhất của mình là Charon. Cứ tưởng tượng hai thế giới này như đang khiêu vũ trong vũ trụ vậy, mãi mãi chỉ hướng đúng một mặt vào nhau, như thể đang xì xầm chia sẻ một bí mật cổ xưa mà nhân loại vẫn chưa thể giải mã. Vậy điểm mấu chốt ở đây là gì? Làm thế nào mà một nơi khác biệt, lạnh thấu xương đến mức trung bình âm 229 độ C, lại có thể là bất cứ thứ gì khác ngoài một tàn tích bất động và chết chóc? Trong nó không khác gì một quả cầu băng bị khóa chặt vĩnh viễn cả. Cùng khám phá tiếp phần 3, chuyến bay của New Horizons. Dù lạnh lẽo là thế, giới khoa học đâu dễ dàng bỏ cuộc. Đây chính là lúc vị thám tử của nhân loại xuất trận để phơi bày sự thật. Quá trình này đòi hỏi một sự kiên nhẫn mang tầm vóc sử thi. Mọi chuyện bắt đầu từ 1.M năm 1930, mãi đến tháng 1 năm 2006, tàu vũ trụ New Horizons mới được phóng lên. Và bùm, đến tháng 7 năm 2015, con tàu đã đến nơi và đánh thức một thế giới khỏi giấc ngủ vô danh. Để thấy được quy mô điên rồ của sứ mệnh này, thử hình dung nhân loại đã phải ném một con tàu thăm dò lao đi với tốc độ kỷ lục qua một khoảng cách không tưởng. Chúng ta đang nói đến con số gần 5 tỷ km xuyên qua không gian liên hành tinh tĩnh lặng. Một hành trình đằng đẵng kéo dài 9,5 năm trời. Trong phần lớn thời gian đó, con tàu phải ngủ đông để tiết kiệm năng lượng, trước khi bừng tỉnh ở chặng cuối để bắt trọn những hình ảnh rõ nét đầu tiên mà chúng ta từng được thấy. Và rồi phần 4, bí mật dưới bề mặt băng. Chấm mờ nhạt ngày nào giờ đây chuẩn bị bung xõa những bí mật chấn động nhất. Khi dữ liệu đổ về, tất cả gần như há hốc mồm trước sự tương phản quá đỗi kỳ lạ. Một bên là các vùng sáng rực, những đồng bằng băng nitơ có tính phản xạ cao và liên tục hoạt động. Còn bên kia là các vùng tối bí ẩn, được cho là lớp đá cổ xưa hoặc lớp phủ vật chất hữu cơ cực kỳ phức tạp. Nơi này khác xa với một khối đá trơ trọi. Các manh mối nhanh chóng chất đống. Chúng ta thấy những dòng chảy băng nitơ nó rệt đang uốn lượn, những vết nứt sâu hoắm trên bề mặt. Tất cả đều là bằng chứng mạnh mẽ gào thét lên rằng bên dưới kia là một lõi cực kỳ năng động, không hề nguội lạnh một chút nào. Từ đây, tài liệu đưa chúng ta đến một giả thuyết cực kỳ táo bạo. Chính nguồn nhiệt sinh ra từ lõi có thể đang đun nóng và duy trì hẳn một đại dương nước lỏng khổng lồ. Và đại dương này bị giam giữ hoàn toàn bên dưới lớp vỏ băng giá, được ủ ấm liên tục. Quá đỉnh phải không? Để khép lại bài phân tích hôm nay, chúng ta hãy cùng suy mẫm về một câu hỏi lớn nhất. Nếu thật sự có nước lỏng và một nguồn nhiệt liên tục từ lõi, liệu thế giới nhỏ bé ở tít tốc tận cùng hệ mặt trời này
có đang dung dưỡng mầm mống sự sống ẩn sâu trong bóng tối. Nó chứng minh một điều tuyệt vời rằng ngay cả những nơi tăm tối và lạnh lẽo nhất vũ trụ vẫn luôn ẩn chứa những phép màu vượt xa mọi trí tưởng tượng của chúng ta. Hẹn gặp lại mọi người trong những bài phân tích tiếp. Nếu bạn thấy video này hữu ích, hãy like, chia sẻ và đăng ký kênh Mật mã Khoa học để không bỏ lỡ những khám phá thú vị tiếp theo. Và nếu muốn ủng hộ kênh phát triển thêm nhiều nội dung chất lượng hơn, bạn có thể donate nhanh qua mã QR bên dưới. Cảm ơn bạn rất nhiều.